Mong Cầm ơi, nếu sợ hai tiếng từ ly thì em hãy về đi cho anh gối tròn thân phần. Bởi cuộc đời anh đã chịu nhiều cay đắng nên không dám chở tình ai cho nặng gánh phiêu bồng. Mong Cầm ơi, có phải đêm nay là 16 trăng tròn, ai sẽ thấy anh làm thơ ca tụng nhắc nhở tình mình qua mấy mùa trăng. Trăng không còn là trăng của tình duyên, mà trăng treo chơi vơi trên cành liễu ru. Thấm lạnh vào hồn từng giọt sương đêm